Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập trong sách giáo khoa. Phần bài 6, bất phương trình bậc nhất một ẩn. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay. Bài tập 2.16. Giải bất phương trình sau. Phần A là x trừ 5 lớn bằng 0. Chúng ta thực hiện chuyển vế trừ 5 từ vế trái sang vế phải, đồng thời đổi dấu. Ta được x lớn hơn bằng 5. Từ đây ta kết luận. Vậy, bất phương trình đã cho có nghiệm là x lớn hơn bằng 5. Tiếp theo ta sang phần B là giải bất phương trình x cộng 5 nhỏ hơn bằng 0. Chúng ta làm tương tự là thực hiện chuyển vế 5 từ vế trái sang vế phải, đồng thời đổi dấu. Thì được x nhỏ hơn bằng trừ 5. Từ đó ta kết luận. Vậy bất phương trình đã cho có nghiệm là x nhỏ hơn hoặc bằng trừ 5. Ta sang câu C. Bất phương trình trừ 2x trừ 6 lớn hơn 0. Để giải bất phương trình này, chúng ta thực hiện chuyển vế trừ 6 sang vế phải thì được trừ 2x lớn hơn 6. Ta thực hiện chia cả hai vế của bất đẳng thức cho trừ 2 thì đồng thời đổi chiều của bất phương trình. Thì ta được trừ 2x trên trừ 2 nhỏ hơn 6 trên trừ 2. Thực hiện phép tính, ta được kết quả là x nhỏ hơn trừ 3. Từ đây ta kết luận. Vậy bất đẳng thức đã cho có nghiệm là x nhỏ hơn trừ 3. Ta sang câu D. Giải bất phương trình 4x trừ 12 nhỏ hơn 0. Ta giữ 4x ở vế trái, chuyển trừ 12 sang vế phải, đồng thời đổi dấu thì được 4x nhỏ hơn 12. Lúc này ta thực hiện chia cả hai vế cho 4 thì được 4x trên 4 nhỏ hơn 12 trên 4. Khi ta thực hiện chia cả hai vế cho một số dương thì bất đẳng thức không đổi chiều. Từ đây ta suy ra x nhỏ hơn 3. Do đó ta kết luận. Vậy, nghiệm của bất phương trình đã cho là x nhỏ hơn 3. Ta sang bài 2.17. Giải các bất phương trình sau. Câu A là 3x cộng 2 lớn hơn 2x cộng 3. Câu B là 5x cộng 4 nhỏ hơn trừ 3x trừ 2. Ta đi giải bài toán này như sau. Ta có 3x cộng 2 lớn hơn 2x cộng 3. Để ta thực hiện chuyển vế. Ta thực hiện chuyển số hạng chứa x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải. Thì được là 3x trừ 2x lớn hơn 3 trừ đi 2. 3x trừ 2x thì còn x, còn 3 trừ 2 bằng 1. Như vậy ta được kết quả là x lớn hơn 1. Từ đây ta kết luận. Vậy, bất phương trình đã cho có nghiệm là x lớn hơn 1. Tương tự như vậy đối với phần B. Giải bất phương trình 5x cộng 4 nhỏ hơn trừ 3x trừ 2. Bước 1 ta thực hiện chuyển vế các số hạng chứa x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải thì ta được 5x cộng 3x nhỏ hơn trừ 2 rồi trừ đi 4. Nhớ chú ý là khi thực hiện chuyển vế thì phải đổi dấu. 5x cộng 3x là 8x, còn trừ 2 trừ 4 là trừ 6. Lúc này hệ số của ẩn x là 8, do đó ta thực hiện chia cả hai vế cho 8. Chia cho số dương thì bất đẳng thức không đổi chiều. Như vậy ta được 8x trên 8 nhỏ hơn trừ 6 trên 8. Tức là x nhỏ hơn trừ 6 phần 8 là phân số chưa tối giản, cho nên chúng ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 2 thì được trừ 3 phần 4. Từ đây ta kết luận. Vậy bất phương trình đã cho có nghiệm là x nhỏ hơn trừ 3 phần 4. Ta sang bài 2.18. Một ngân hàng đang áp dụng lãi suất gửi tiết kiệm kỳ hạn 1 tháng là 0,4%. Hỏi nếu muốn có số tiền lãi hàng tháng ít nhất là 3 triệu đồng thì số tiền gửi tiết kiệm ít nhất là bao nhiêu? Làm tròn đến triệu đồng. Ta vào giải bài toán này như sau. Đề bài hỏi số tiền gửi tiết kiệm ít nhất là bao nhiêu? Thì chúng ta gọi số đó là x. Ta gọi số tiền gửi tiết kiệm là x. Đơn vị là triệu đồng và điều kiện là x lớn hơn 0. Đề bài cho biết lãi suất gửi tiết kiệm kỳ hạn 1 tháng là 0,4%.
Nên ta tính số tiền lãi một tháng sẽ là 0,4% nhân với x và đơn vị là triệu đồng. Muốn có số tiền lãi hàng tháng ít nhất là 3 triệu đồng thì ta sẽ có bất phương trình sau. Là 0,4% đem nhân với x thì luôn luôn lớn hơn hoặc bằng 3. Để giải bất phương trình này thì chúng ta thực hiện chia cả hai vế của bất phương trình cho 0,4%. Ta được là x lớn hơn hoặc bằng 3 trên 0,4%. Tức là x lớn hơn hoặc bằng 3 trên 0,004. Thực hiện phép tính thì ta được x lớn hơn hoặc bằng 3 chia 0,004 thì bằng 750. X lớn hơn bằng 750 thì thỏa điều kiện x lớn hơn 0. Do đó ta trả lời bài toán như sau. Là vậy số tiền tiết kiệm ít nhất là 750 triệu đồng. Để có số tiền lãi hàng tháng ít nhất là 3 triệu đồng. Ta sang bài 2.19. Một hãng taxi có giá mở cửa là 15.000 đồng và giá 12.000 đồng cho mỗi km tiếp theo. Hỏi với 200.000 đồng thì hành khách có thể di chuyển được tối đa bao nhiêu km? Làm tròn đến hàng đơn vị. Chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Đề bài cho như thế này thì chúng ta hiểu rằng cái km đầu tiên chúng ta lên xe là giá 15.000 và từ km tiếp theo thì giá xuống là 12.000. Bây giờ có 200.000 thì chúng ta sẽ đi được tối đa là bao nhiêu km? Ta vào giải bài toán này như sau. Ta gọi x là số km mà hành khách di chuyển. Điều kiện là x thuộc tập hợp z cộng hay là thuộc tập hợp n sao thì cũng vậy. Các số nguyên dương. Từ đây chúng ta tính số tiền khách phải trả cho chuyến đi là 15 cộng với 12 nhân với x. Đơn vị là 1.000 đồng. Vì lúc đi xe khách chỉ có 200.000 đồng cho nên ta có bất phương trình là 15 cộng với 12x nhỏ hơn hoặc bằng 200. Ta đi giải bất phương trình này. Thực hiện chuyển vế số 15 từ vế trái sang vế phải thì ta được là 12x nhỏ hơn hoặc bằng 200 trừ đi 15. Thực hiện phép trừ thì được 12x nhỏ hơn hoặc bằng 185. Hệ số của ẩn x là 12 cho nên ta thực hiện chia cả hai vế cho 12 thì được x nhỏ hơn hoặc bằng 185 phần 12. Và thực hiện phép chia thì kết quả xấp xỉ bằng 15,4. Vì x là số km mà hành khách có thể đi di chuyển tối đa nên x bằng 15 là chúng ta chọn. Do đó ta kết luận bài toán là vậy với 200.000 đồng thì hành khách có thể di chuyển tối đa là 15 km. Chúng ta sang bài 2.20. Người ta dùng một loại xe tải để chở bia cho một nhà máy. Mỗi thùng bia 24 lon, nặng trung bình 6,7 kg. Theo khuyến nghị trọng tải của xe, tức là tổng khối lượng tối đa cho phép mà xe có thể chở là 5,25 tấn. Hỏi xe có thể chở được tối đa bao nhiêu thùng bia? Biết bác lái xe nặng 65 kg. Ta thực hiện giải bài toán này như sau. Đề bài hỏi cái gì ta gọi đó là x. Như vậy gọi số thùng bia mà xe có thể chở là x thùng. Điều kiện là x thuộc tập hợp n sao, tức là nó là số nguyên dương. Từ đây chúng ta có thể tính được khối lượng bia trên xe.
Do đó ta trình bày là khi đó khối lượng bia là 6,7 nhân x, đơn vị là kg. Do bác lái xe thì nặng 65 kg, nên khối lượng mà xe phải chở là nó là 6,7 nhân x rồi cộng thêm 65, đơn vị là kg. Vì đề bài cho biết là khuyến nghị trọng tải của xe tối đa là 5,25 tấn. Vì đơn vị nó chưa thống nhất là kg, do đó chúng ta thực hiện đổi 5,25 tấn ra kg. Thì nó bằng 5.250 kg. Nên ta có bất phương trình. Bất phương trình đó là 6,7x cộng với 65 thì nhỏ hơn hoặc bằng 5.250. Ta thực hiện giải bất phương trình này bằng cách chuyển vế số 65 sang vế phải thì được 6,7x nhỏ hơn hoặc bằng 5.250 trừ đi 65. Thực hiện phép tính thì được 6,7x nhỏ hơn hoặc bằng 5.185. Lúc này hệ số của ẩn x là 6,7, do đó chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 6,7 thì được x nhỏ hơn hoặc bằng 5.185 chia cho 6,7. Ta thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 773,88. Vì x là số tự nhiên lớn nhất thỏa điều kiện của đề bài cho, nên x bằng 773. Do đó ta trả lời bài toán là vậy xe có thể chở được tối đa là 773 thùng bia. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.